Xin chào, các bạn đang theo dõi tập đầu tiên của The Finance Mentor, series talk show về chủ đề tài chính bảo hiểm được sản xuất bởi công ty bảo hiểm nhân thọ Mireille Asset Prévost. Mình là Khánh Linh và từ hôm nay mình rất vui được đồng hành cùng các bạn trên hành trình khám phá những góc nhìn mới, những quan điểm đầy thú vị về tài chính bảo hiểm được chia sẻ bởi các chuyên gia của The Finance Mentor. Hôm nay thì chúng mình có một vị khách mời vô cùng đặc biệt đã đồng ý tới tham gia buổi ghi hình sông đất cho chương trình, đó chính là chị Trương Thị Diệu Thanh. Chị là giám đốc cấp cao nghiệp vụ bảo hiểm kiêm giám đốc văn phòng chi nhánh Hà Nội của Mireille Asset Prévost. Xin chào chị ạ. Rồi, chị chào Khánh Linh. Xin chào tất cả các bạn. Các bạn có thể thấy chị Thanh là một người phụ nữ rất là mảnh mai và nhỏ nhắn như thế này thôi. Tuy nhiên chị là một hình mẫu cực kỳ lý tưởng, rất gần với cái khái niệm gọi là một người phụ nữ độc lập, giỏi giang và cực kỳ mạnh mẽ. Trước khi có gần 20 năm kinh nghiệm làm việc trong ngành bảo hiểm nhân thọ thì chị Thanh còn là cựu sinh viên của Đại học Y Hà Nội, đồng thời là cử nhân ngành luật của Đại học Luật Hà Nội. Chị Thanh có thể chia sẻ cho em và các bạn cùng biết xem là cái cơ duyên nào đã khiến chị bắt đầu bén duyên với ngành bảo hiểm, đồng thời là mình có thể gắn bó với nghề một cách trong một thời gian dài như thế ạ? Thực ra đây là một cái câu chuyện cũng rất là tình cờ và thú vị. Nhớ lại hồi thời gian đó, cách đây khoảng hơn 20 năm, khi đó chị còn rất là trẻ. Khi mà chị đang làm ở bệnh viện, năm đó cái cô bác sĩ lớn tuổi nhất ở trong phòng có chia sẻ với chị là cô mới mua một cái bảo hiểm nhân thọ cho chính cô ấy và hai con gái. Con lớn nhất của cô là đang du học ở bên Nhật và con gái thứ hai là học cấp 3. Chồng cô thì đã mất và một mình cô nuôi hai con. Thế thì cô nói rằng cháu ạ, ở bên Nhật họ mua bảo hiểm nhiều lắm và cô mua bảo hiểm để phòng những cái lúc rủi ro, còn các em thì cô mua để tích lũy cho các em khi ra trường có một khoản tiền. Cô nói rằng là cháu xem mua cho thằng nhỏ nhà cháu đi, bởi vì lúc đó chị sinh em bé mới được 6 tháng. Thế thì hồi đấy chị rất là trẻ, bảo hiểm nhân thọ nó là một cái khái niệm gì đó nó rất là mới. Tuy nhiên chị thấy rằng cô là một người có trí thức, có kinh nghiệm và con đang đi du học thì chắc chắn cái sự hiểu biết của người ta sẽ rất là tốt. Và sau khi cô thuyết phục thì cô bảo cô sẽ giới thiệu cái người tư vấn viên cho chị. Cái người tư vấn viên cũng rất là thú vị, lại là một bác sĩ ở phòng bên cạnh. Sau khi tư vấn xong thì chị quyết định là mua bảo hiểm cho bé lớn nhà chị. Bây giờ bé lớn nhà chị đã 20 tuổi rồi và lúc đó chị mua là lúc bé có 6 tháng thôi. Mua bảo hiểm thì khi mà còn nhỏ phí nó sẽ rất là thấp. Sau khi chị mua bảo hiểm cho con trai chị xong, chị bắt đầu 1 tháng sau chị nghĩ tới bố mẹ chị. Lúc đó thì chị cũng muốn mua cho bố chị nhưng mà bố chị đã hết tuổi để mua bảo hiểm. Còn mẹ chị thì vẫn đang trong tuổi mua. Và mẹ chị thì lúc đấy đang làm kế toán ở một công ty xuất nhập khẩu. Nhưng vì gia đình chị kinh doanh cho nên là mẹ chị phải về nhà để phụ bố chị làm việc kinh doanh. Khi về hưu sớm thời điểm đấy chỉ nhận được một cục tiền thôi, còn không có tiền lương hưu, cũng không có bảo hiểm xã hội. Thế nên mẹ chị gần như là gọi là về hưu sớm trước tuổi mà không có một cái gì hỗ trợ cả. Tuổi của mẹ thì càng ngày càng lớn và cái việc mà bệnh tật là cũng khó tránh. Nên chị cũng nghĩ tới cái việc là hỗ trợ cho mẹ về mặt tinh thần cũng như là về mặt phần nào kinh tế. Thì chị quyết định sau 1 tháng chị lại mua một cái bảo hiểm cho mẹ. Thì trong bảo hiểm của mẹ chị thì chị mua thêm 2 sản phẩm phụ, đó là sản phẩm hỗ trợ viện phí, tử vong và tàn tật do tai nạn. Đó. Cái bảo hiểm của mẹ chị và của con trai chị thời điểm bấy giờ, sau này khi chị vào làng bảo hiểm chị biết đó là bảo hiểm hỗn hợp. Thế thì vừa mới mua xong được như thế thì chỉ mấy tháng sau thôi thì một lần chồng chị cũng là bác sĩ, đi làm về nói rằng là vợ của một cái anh đồng nghiệp nói rằng là một công ty bảo hiểm nhân thọ họ đang cần bác sĩ để thẩm định. Thế thì không biết là vợ cậu có ý định không? Chồng chị về chia sẻ câu chuyện đó với chị. Chị cũng thấy đây là một công việc vẫn sử dụng đến kiến thức y khoa, không phải trực. Và thời điểm đó phải thú thật là vợ chồng chị cũng trẻ như các bạn bây giờ á, là cũng rất căng thẳng về vấn đề kinh tế. Bởi vì ai cũng muốn phấn đấu, cũng muốn cho con có một ngôi trường học tốt. Mà muốn như thế thì phải có chi phí, phải có thu nhập tốt. Thế thì sau khi cân nhắc vài ngày thì chị cũng nghĩ đây là cơ hội và chị cũng bảo thử xem sao. Và thế là chị nộp đơn vào công ty bảo hiểm nhân thọ. Thì rất là may mắn sau khi qua 2 vòng phỏng vấn thì chị được nhận và vào làm bảo hiểm. Từ đó đến giờ là đã gần 20 năm rồi. Chị Thanh và bảo hiểm nhân thọ giống như là sinh ra để dành cho nhau, bởi vì có một cái câu chuyện rất là thú vị đằng sau cái việc mà chị Thanh quyết định gắn bó với ngành bảo hiểm nhân thọ rồi.
Vậy thì trong quá trình làm nghề của chị thì chị có một cái câu chuyện hay là một cái kỷ niệm nào đáng nhớ muốn chia sẻ với cả các bạn khán giả của The Finance Mentor không ạ? Đúng là thực ra thì làm bảo hiểm nhân thọ có rất nhiều câu chuyện có thể chia sẻ, bởi vì nó liên quan tới con người. Hồi mà chị làm ở phòng bảo hiểm nhân thọ và được chuyển sang phòng giải quyết quyền lợi bảo hiểm, giai đoạn đầu thì hôm đó chị nhớ có một hồ sơ là của một người phụ nữ bị tai nạn lao động và bị đa chấn thương, cho nên là bị liệt tứ chi, dù là vẫn có thể nhận thức được nhưng không thể nói. Gia đình thì có 3 con nhỏ, con lớn nhất thì đang học cấp 3 và con nhỏ thì chỉ có 2 tuổi. Chồng thì lúc đấy đang đi lao động ở Angola. Tất cả các cái giấy tờ để giải quyết quyền lợi bảo hiểm thì chỉ cho bé lớn làm. Sau khi nhận được thông tin thì công ty quyết định cử chị và một bạn tới thăm khách hàng, đồng thời cũng là để hướng dẫn cho khách hàng về vấn đề thủ tục. Chị thì là bác sĩ cho nên là chị sẽ có trách nhiệm là đánh giá tình trạng thương tật của khách hàng ngay tại chỗ. Trường hợp này sau khi về kiểm tra tất cả các thông tin và đánh giá thì công ty quyết định chi trả. Chị nhớ hôm đến mang tiền đến chi trả cho chị bị liệt, chị nằm ở đó, chị không nói được. Nhưng thấy chị và một người sếp của chị chia sẻ rằng công ty đã chấp nhận chi trả cái quyền lợi thương tật toàn bộ bệnh viện cho chị, thì chị không nói được, nhưng chị thấy trên gương mặt của chị rất xúc động và chị ứa nước mắt, chị khóc. Và chị hiểu rằng những cái tiền mà công ty chi trả đã giúp được phần nào để trang trải việc học của con chị không bị gián đoạn, vì đã mất cái sự trụ cột gia đình của chị tại Việt Nam. Gần đây thôi thì phòng chị có thụ lý một trường hợp giải quyết quyền lợi bảo hiểm. Người chồng có mua bảo hiểm thì người chồng có thế chấp ngôi nhà đang ở để lấy tiền vay của ngân hàng để đi kinh doanh. 2 năm sau khi mua bảo hiểm thì người chồng không may bị ung thư phổi và qua đời. Lúc đó để lại 3 mẹ con. Người vợ thì làm nghề cắm hoa tươi và phục vụ cho các sự kiện. Còn 2 con nhỏ, trong đó thì con trai lớn thì lại sắp sửa thi đại học. Vì người chồng mất nên là không còn thu nhập nữa, và ngân hàng phải gần như là phải siết nợ ngôi nhà. 3 mẹ con đang rất lo lắng và vô cùng hoang mang vì ngôi nhà có thể bị mất. Khi nhận được kết quả chấp thuận bảo hiểm quyền lợi của chồng thì chị đã dùng cái số tiền đó để trả nợ ngân hàng, chuộc lấy sổ đỏ và không bị mất nhà. Hôm đó chị nhớ chị khách hàng đó đã gọi điện lên phòng giải quyết quyền lợi bảo hiểm. Chị đã khóc và cảm ơn rất nhiều. Cảm ơn công ty vì đã nhờ có cái việc chồng mua bảo hiểm và chi trả mà ba mẹ con bây giờ có thể yên tâm phần nào để tiếp tục cuộc sống của mình. Đó là những cái câu chuyện mà chị thấy nó rất là ý nghĩa và thực sự thiết thực xảy ra trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Bảo hiểm nhân thọ thì các bạn trẻ cũng có thể thấy rằng bảo hiểm nhân thọ là một yếu tố bảo vệ cho cái dòng thu nhập của mình trong tương lai. Vì vậy các bạn hãy suy nghĩ về bảo hiểm nhân thọ theo một hướng như là một kế hoạch để làm sao đảm bảo cho kế hoạch tài chính của mình trong từng giai đoạn được chạy theo mong muốn một cách an toàn nhất. Khác biệt lại với cả cái suy nghĩ của nhiều người là bảo hiểm nhân thọ là cái gì đấy nó khó hiểu và nó hơi khô khan một xíu với những con số và những bản hợp đồng, thì thật sự bảo hiểm nhân thọ là lại mang rất là nhiều ý nghĩa đối với con người và thật sự nó là một cái điều không thể thiếu. Chị Thanh ơi, không biết là trong suốt gần 20 năm làm nghề thì có một cái bài học hay một cái kỷ niệm nào cực kỳ sâu sắc mà chị muốn chia sẻ với các bạn khán giả của The Finance Mentor hôm nay không ạ? Chị có một câu chuyện này chia sẻ với các bạn nhé. Thực ra đây là một câu chuyện mà để lại cho chị một sự ấn tượng nhất. Đến bây giờ chị vẫn nhớ và chị cũng rất cảm ơn cái bài học này. Nó cũng giúp cho chị rất nhiều trong công việc và sự thành công trong thời gian vừa qua. Năm đó thì sếp của chị về nước vì có việc của gia đình. Sếp cử chị đại diện anh ấy đi họp với cả tổng giám đốc để triển khai một cái sản phẩm bảo hiểm bán trực tuyến hay còn gọi là bán online. Ngồi ở trong cái phòng họp ấy, lúc đó ấy, thì chị là ở vị trí thấp nhất và chị mang trong đầu một cái suy nghĩ là mình đi mình sẽ lĩnh hội, sẽ nghe và sẽ về báo cáo lại cho sếp. Đấy là nhiệm vụ của chị. Thế thì sau khi CEO hỏi rằng
ai, bộ phận nào sẽ là người phụ trách thiết kế cái quy trình cho cái sản phẩm này. Thì CEO nhìn một lượt và cuối cùng nhìn thẳng vào chị. Lúc đấy chị cũng đã bắt đầu sợ rồi. Nhưng chị nghĩ là chắc không phải mình đâu. Thế nhưng cuối cùng CEO lại bảo Miss Thanh là chị sẽ là người phụ trách sản phẩm này và phụ trách cái việc mà triển khai bán trực tuyến. Thực sự lúc đấy chị rất sốc và gần như là há hốc mồm, nhưng mà không thể nào mà dám nói hay là phản ứng gì được, bởi vì một tổng giám đốc họ đã giao nhiệm vụ thì không thể nào là không nhận, mà không có cơ hội để từ chối. Thực sự là xong lại sếp lại bảo rằng chỉ cho 3 ngày, nghĩa là sau 3 ngày là phải nộp bài. Chị nhớ hôm đấy là họp hôm sáng thứ 2 và đến thứ 5 là phải nộp bài. Sếp nói như vậy. Thực sự bước ra khỏi phòng họp, chị cực kỳ hoang mang, rất là lo lắng, bởi vì chị chưa bao giờ làm cái công việc đó và cũng chưa bao giờ đi thiết kế quy trình, mà đặc biệt lại là thiết kế bán sản phẩm trực tuyến. Nhưng mà không thể rút lại được nữa rồi, bởi vì sếp đã nói với tất cả các trưởng phòng ban, cho nên là chị thấy rằng là không thể rút lại được nữa. Bây giờ chỉ còn duy nhất một cách, đó là suy nghĩ và tìm một cái phương án nào đấy để giải cái bài toán của sếp. Tuy nhiên chị có một cái quyết tâm là như thế này. Khi mà bị như vậy thì chị có một quyết tâm, đó là bất kể một công việc gì, một vấn đề nào đều có cách giải quyết. Có điều mình có tìm ra được hay không mà thôi. Thế thì chị liên tục suy nghĩ cái yêu cầu đấy nó tồn tại trong đầu chị bất kỳ lúc nào trong ngày. Mà thời gian 3 ngày thì trôi rất là nhanh. Sau khi chị tìm hiểu thì chị thấy rằng bán sản phẩm trực tuyến ở bên nước ngoài họ đã có rồi. Chỉ có ở Việt Nam mình là chưa có mà thôi. Như vậy là có giải pháp. Thì chị bắt đầu suy nghĩ và chị không còn cách nào khác là chị tự đặt địa vị mình như là một người khách hàng. Đi mua thì việc đầu tiên mình sẽ làm gì? Sau đó những thông tin đấy được xử lý ra làm sao? Và trong quá trình suy nghĩ như vậy, và trong 2 ngày đi làm đầu tiên á, là chị bắt đầu đi sang các bộ phận khác để chị hỏi, tìm hiểu về cái quy trình cũng như tìm hiểu về cái dòng thông tin, sang cả phòng IT để xem cái khả năng là công nghệ thông tin của công ty mình có đáp ứng được đến đâu. Và cứ như thế bắt đầu chị sơ khởi ra được ý tưởng. Và chị đã nhớ lúc đấy ở nhà chị cầm bút chì và vẽ lên một tờ giấy trắng. Và chị cứ tiếp tục suy nghĩ như thế và hoàn thiện dần cái quy trình đó. Cho tới tối ngày hôm thứ 2 là gần như là finish cái quy trình. Chị rất là vui và chị vẫn nhớ là đêm đấy chị đã thức đến 2 giờ đêm để chị vẽ ra uột. Lúc đấy là chị chưa có các cái công cụ như là Visio hay gì khác, nên chị vẽ ra uột. Và đến sáng hôm sau khi chị đến thì chị biết là ngày hôm nay mình có cả một ngày để có thể xem xét lại cái quy trình đó, thay đổi gì không. Tuy nhiên là thực sự là khi mà làm xong chị cảm thấy giống như là mình đã nhẹ nhõm hơn. Thực sự cảm thấy trong lòng rất là vui, bởi vì mình đã vượt qua chính cái thử thách của mình. Và chị quyết định sau khi draft email, đọc kỹ lại email và ất tách cái quy trình bằng Word và email. Và chị nhớ lúc đấy chị gửi cho tổng giám đốc vào lúc 10 giờ sáng. Thực sự khi gửi đi chị rất là nín thở, bởi vì chỉ sợ là quăng được một cái email là sếp sẽ chê hoặc là sếp sẽ bảo ồ không được ABCD. Thế nhưng mà thực sự là thú vị. Thì chị nhận được email đầu tiên đó là của sếp trực tiếp của chị. Anh ấy đã không hẳn là khen, nhưng anh ấy cũng đã thừa nhận đây là một cái quy trình và anh ấy không có bất kỳ một comment nào khác. Và thực sự là rất là vui là cái quy trình đó đã được triển khai sau đó. Và đấy là một cái kỷ niệm mà nó khiến chị nhớ mãi. Bởi vì một cái công việc mình chưa bao giờ làm, không ai dạy, nhưng cái deadline thì quá chặt, chỉ có trong vòng 3 ngày thôi. Và sau cái sự kiện đó, nó giúp cho chị hình thành một cái suy nghĩ tích cực. Đó là khi bất kể gặp vào một vấn đề gì trong cuộc sống hay trong công việc, thì bạn phải nghĩ rằng bất kể vấn đề nào cũng có cách giải quyết. Vấn đề là mình có tìm ra được cái cách giải quyết đó hay không mà thôi. Đồng thời để tìm được ra thì cách tiếp cận nó là một điều vô cùng quan trọng. Cách tiếp cận các bạn nhé. Và chị nghĩ rằng là tuổi trẻ cũng giống như chị thôi. Chị nghĩ rằng chúng ta không bao giờ được tự mãn với những cái kiến thức mình đã có, những thành tựu mình đã có.
mình phải biết khiêm tốn và phải có năng lực tự học hỏi không ngừng để có được một cái nền tảng sự tự tin đúng đắn. Và khi bạn đã tự tin là mình có khả năng giải quyết vấn đề, bạn dám làm và dũng cảm, thì đó là con đường đi đến thành công đích thực. Vậy là chị Thanh đã chia sẻ cho chúng ta rất nhiều những câu chuyện thú vị đằng sau nghề bảo hiểm nhân thọ rồi. Và ở trong phần tiếp theo, The Finance Mentor sẽ đi sâu hơn về chủ đề của ngày hôm nay. Đó là người trẻ mua bảo hiểm, lãng phí hay chí lý. Hãy cùng đón xem nhé!